Lời đầu tiên thay mặt ban lãnh đạo công ty Newtaco, tôi xin gửi lời chào trân trọng và lời cảm ơn chân thành nhất tới tất cả quý vị đã dành thời gian quý báu tham gia sự kiện kết nối doanh nghiệp và giới thiệu sản phẩm Nhật Bản ngày hôm nay được đồng tổ chức bởi Emerald Club và công ty Newtaco.